Xin chào các bạn. Ở bài tập tiếp theo mình sẽ hướng dẫn mọi người cái cách mà đưa một cái vật thể 3D vào trong Google Earth như thế nào nhé. Thì đầu tiên ấy thì vật thể Earth vào 3D Google Earth thì chúng ta vào Earth và chúng ta chọn vào model và chúng ta chọn đến cái thư mục. Ở đây thì Google Earth chỉ chấp nhận chúng ta có những cái file mà về ấy thôi các bạn nhé, về đuôi DAE thôi. Thì cái này nó phụ thuộc vào, thứ nhất là phụ thuộc vào cái kiến thức của chúng ta có về các ví dụ như là về các phần mềm về 3D. Thì đây, còn trong Google Earth thì nó chỉ có tác dụng là chúng ta có vật thể có sẵn thôi và chúng ta đem vào thôi. Thì cái này phụ thuộc vào kiến thức 3D. Thì đây là một vật thể 3D này chẳng hạn. Khi mà mình ớt vào nó sẽ như thế này. Ở đây ví dụ mình đặt đấy là nhà cao tầng đi. Ok, thì các bạn có thể thấy cái hình vuông này. Đó. Thì các bạn muốn nó to ra, các bạn chỉ cần ấn vào cái nút cái góc ấy này, cái góc chữ V này để kéo ra thì lập tức là vật thể nó sẽ to từ chiều cao chiều rộng ra. Còn chúng ta muốn xoay cái vật thể đấy theo cái góc mà chúng ta mong muốn thì chúng ta nhấp vào cái nút hình thoi này và chúng ta sẽ quay chúng ta sẽ quay cái hình ngôi nhà này. Đó, chúng ta sẽ quay nó hình tròn đấy, thì gọi chúng ta quay theo hướng nào chúng ta thích. Và chúng ta muốn di chuyển cái vật thể này thì chúng ta nhấp vào tâm của cái vật thể 3D này rồi chúng ta kéo nó ra vào cái vị trí chúng ta mong muốn. Rồi, đây là vị trí mà chúng ta mong muốn đây. Đó, thì sau khi chúng ta có như này, chúng ta hài lòng với kết quả đây thì chúng ta ấn vào OK. Ở đây mình di chuyển nó ra đây chẳng hạn. Sau đó mình quay góc nó vào như này. Đó, nó tương song song với đường đi. Đây, đấy, mình sẽ quay góc nó song song với đường. Mình sẽ để có một cái khung view nó sẽ như thế này. Đó. Đây. Thì cái vật thể 3D này thì nó như thế. Còn tiếp theo mình sẽ thêm thử một số vật thể vào. Bạn hoàn toàn có thể sử dụng kiến thức về 3D Max hoặc C4D của mình để lập ra những cái mô hình mà Earth nó vào, và sau đó chúng ta thêm vào trong Google Earth này. Chúng ta hoàn toàn có thể thành lập được một cái khu phố nhỏ ấy. Đây, ví dụ mình thêm vào cái nhà lầu này đi. Ok. Đó, cái nhà lầu này. Thì cái nhà lầu này khi mà mình nhấp như này thì chúng ta muốn thay đổi nó ấy, thì chúng ta phải chọn chuột phải, ấn vào Property và chúng ta chọn đổi tên cho nó chẳng hạn. Và khi chúng ta phải ấn vào chuột phải chọn Property cho nó như thế thì chúng ta mới được quyền di chuyển cái vật thể này. Đó, mình sẽ di chuyển nó vào đây chẳng hạn. Và cũng lại xoay tiếp cái vật thể này cho nó song song với cái đường này chẳng hạn. Đó. Và mình sẽ đây, mình ấn OK đã, mình ấn tạm đã. Và tiếp theo nữa thì mình có thể thêm một ít mình thêm một số cái mô hình mà mình đang có sẵn thôi. Đây, mình thêm một cái đây, mình vào bóng, mình cầu, mình thêm một cái người đi xe đạp đi. Ở đây mình đã, khi mà cái vật thể nó bé quá thì các bạn phải nhấp và các bạn phải để ý rất nhanh thì nó hiện ra cái điểm chấm xanh như này, các bạn kéo lên cho mình thì nó mới có tác dụng. Bởi vì đôi khi cái vật thể mà mình đứng ở cái vị trí mà nó thấp quá ấy, mình đứng ở cái vị trí nó cao quá thì nó sẽ không hiển thị ra được cho mình đúng và tương đối nhất. Đây, ở đây mình xoay, đây mình lại tương tự mình xoay cái vật thể, mình xoay cái hình người này đi. Đó. Đây. Và mình move vào người ta đi ra đây. Đây, hình người sẽ như thế này. Ấn OK. Đó, thì các bạn có thể thấy là mình hoàn toàn có thể thành lập được một cái mô hình 3D ở trong Google Earth để giới thiệu về một cái dự án hoặc về một cái phim gì đấy, một cái ý tưởng gì đấy mình muốn thể hiện cho người khác thì mình có thể làm như này và trình bày lên Google Earth. Nó cũng khá là hay. Ở đây mình nay thì đây tiện mình sẽ rồi để mình tắt tạm đi. Đúng vậy. Sau một thời gian chỉnh sửa thì mình có thể biến một cái khu vực trên Google Maps thành giống như trong một khu phố.
ở vùng đông quê thì cũng biến thành giống như một trong khu phố. Đấy là cái ý nghĩa của cái, tức là tóm lại là nó là tác dụng của cái khóa học của cái mô hình 3D này. Khi chúng ta ướt thêm vào đây, chúng ta có thể tinh hoạt thêm một số các mô hình như người đi xe đạp này chẳng hạn. Thì đấy thì là bài học này chỉ kết thúc như đây thôi. Ở bài học tiếp theo ấy thì mình sẽ hướng dẫn với mọi người là cái cách mà thêm cái bầu trời. Ở bài học tiếp theo mình sẽ hướng dẫn mọi người cái cách là thêm cái bầu trời vào, cách sử dụng bầu trời ở trong Google Maps. Chúng ta có thể thay đổi cái vị trí cái bầu trời của cái bầu trời cố định trong Google Maps đó, giống hệt với bầu trời ở ngoài trời thật. Thì đây các bạn thể thấy là giống hệt cái bầu trời của Google Maps nó sẽ bị thay đổi. Chúng ta sẽ có một cái video render ra nó sẽ giống với đời thực hơn. Thì ở video tiếp theo mình sẽ dạy các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này.